Đây là câu chuyện về sừng tê giác. Bạn có bao giờ nghe ai đó nói rằng sừng tê giác có thể chữa bệnh, làm bạn khỏe mạnh hơn, hay thậm chí là biểu tượng của sự giàu có và quyền lực? Người ta sẽ sử dụng sừng tê giác như một thứ thuốc, đưa vào miệng và nuốt trọn. Nếu có, bạn không hề đơn độc. Những niềm tin này đã tồn tại hàng trăm, thậm chí hàng ngàn năm, đặc biệt ở các nước châu Á như là Việt Nam, Trung Quốc hay là một số khu vực khác. Nhưng đây là sự thật có thể sẽ khiến bạn bất ngờ. Hầu hết những gì người ta tin về sừng tê giác đều là sai lầm. Và những sai lầm này không chỉ là chuyện tin nhầm vô hại. Chúng đang đẩy loài tê giác, một trong những sinh vật tuyệt vời nhất hành tinh, đến bờ vực tuyệt chủng. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu đâu là những sai lầm phổ biến về sừng tê giác và tại sao những sai lầm này lại tồn tại. Nguồn gốc lịch sử của những niềm tin mù quáng này, từ y học cổ truyền đến thị trường chợ đen, và khám phá những tác động khủng khiếp của những sai lầm này đến tê giác, hệ sinh thái và cả con người. Trước khi tìm hiểu những sai lầm, hãy cùng xem sừng tê giác là gì và tại sao nó lại trở thành thứ được săn đón đến vậy. Sừng tê giác không giống như sừng của bò, của dê hay là hươu. Nó không phải là xương, cũng không phải là sụn. Thật ra, sừng tê giác được làm từ keratin. Keratin nghe phức tạp, nhưng đây là một loại protein mà bạn có thể tìm thấy ngay trên cơ thể mình. Đó chính là móng tay, đó chính là tóc hay thậm chí là lông của chúng ta. Nghe có vẻ rất bình thường, nhưng vì sao một thứ bình thường lại khiến thế giới phải phát cuồng? Câu trả lời nằm ở những niềm tin mù quáng và giá trị kinh tế. Ở nhiều quốc gia, đặc biệt là Việt Nam, Trung Quốc hay một số nước Đông Nam Á, sừng tê giác được coi là một loại thần dược trong y học cổ truyền. Người ta tin rằng nó có thể chữa sốt, giải độc, tăng cường sức khỏe hay thậm chí là điều trị những căn bệnh nghiêm trọng như là ung thư. Chưa hết, ở một số nơi, sừng tê giác còn được xem là biểu tượng của sự giàu có và quyền lực. Có người sẵn sàng chi hàng chục ngàn, thậm chí hàng trăm ngàn đô la Mỹ chỉ để sở hữu một chiếc sừng, hoặc dùng nó làm cốc uống rượu, trang trí hay tặng nó như một món quà đẳng cấp. Nhưng đây là sự thật phũ phàng. Khoa học đã chứng minh sừng tê giác không có bất kỳ tác dụng y học nào. Nhiều nghiên cứu từ những tổ chức uy tín đều khẳng định sừng tê giác chẳng khác gì móng tay của bạn. Nếu bạn bị sốt, một viên thuốc rẻ tiền sẽ hiệu quả hơn cả ngàn lần so với việc bạn nhấm nháp một chút bột sừng tê giác hoặc cắn móng tay. Vậy tại sao người ta vẫn giữ đức tin vào điều này? Thì có vài lý do như sau. Đầu tiên là trong y học cổ truyền phương Đông, sừng tê giác được ghi chép từ hàng nghìn năm trước, từ thời các triều đại cổ đại. Những thời đó người ta không có máy móc hiện đại để phân tích thành phần hóa học của sừng tê giác là gì, nên những niềm tin này chỉ dựa trên kinh nghiệm, quan sát hoặc đôi khi là phán đoán. Thứ nữa là tâm lý, cái gì càng hiếm thì càng quý. Tê giác là một loài động vật quý hiếm, nên nhiều người nghĩ rằng sừng của chúng chắc chắn phải có gì đó đặc biệt, nếu không thì tại sao nó lại hiếm đến thế? Những kẻ buôn bán sừng tê giác bất hợp pháp thường lan truyền những tin đồn sai sự thật, như sừng tê giác chữa được ung thư hay tăng cường bản lĩnh đàn ông, giúp cái chỗ đó nó cứng như sừng tê giác. Những tin đồn này đánh vào tâm lý của những người đang tìm kiếm hy vọng, đặc biệt là những người đang mắc những căn bệnh hiểm nghèo. Ở một số nơi, việc sở hữu sừng tê giác được xem là cách thể hiện địa vị. Điều này khiến nhiều người, dù không thực sự tin vào tác dụng của nó, vẫn mua nó chỉ để cho hoành tráng. Cụ thể, trong y học cổ truyền Trung Quốc, sừng tê giác được nhắc đến vào khoảng thế kỷ thứ 3 trước công nguyên. Trong một số tài liệu, ví dụ như là Thần Nông Bản Thảo Kinh, một cuốn sách y học cổ nổi tiếng, các thầy thuốc thời đó tin rằng sừng tê giác có tính hàn, tức là lạnh, nên có thể dùng để hạ sốt, giải độc hoặc chữa các bệnh liên quan đến nhiệt trong cơ thể. Ở Việt Nam, sừng tê giác cũng xuất hiện trong một số bài thuốc cổ, thường được dùng cho những bệnh như là sốt cao hoặc là co giật. Nhưng có một vấn đề, khoa học chưa phát triển, các thầy thuốc chủ yếu dựa vào quan sát hoặc truyền miệng. Họ không biết sừng tê giác chỉ là keratin, không có hoạt chất nào đặc biệt. Hơn nữa, tê giác thời đó còn rất nhiều, nên việc sử dụng sừng không gây ra tác động lớn đến số lượng của chúng. Mọi thứ bắt đầu thay đổi vào thế kỷ 20, khi dân số tăng và công nghệ săn bắn phát triển. Đặc biệt, vào những năm 2000, một tin đồn ở Việt Nam đã làm nhu cầu sừng tê giác tăng vọt. Người ta đồn rằng một bệnh nhân ung thư đã phục hồi thần kỳ sau khi dùng sừng tê giác. Tin đồn này, dù không được chứng minh, đã khiến giá sừng tê giác trên chợ đen tăng chóng mặt ở một số thời điểm. Nó được cho là đắt hơn cả vàng hay là ma túy. Những tin đồn như vậy thường được tiếp tay bởi những băng nhóm buôn lậu. Chúng không chỉ bán sừng mà còn tạo ra những chiến dịch truyền thông ngầm, như tung tin rằng sừng tê giác là thần dược cho nam giới, cứng như cái đó, hoặc có thể chữa các bệnh nan y. Kết quả là nhu cầu sừng tê giác tăng vọt và tê giác trở thành mục tiêu của những cuộc săn trộm tàn bạo. Trong thời đại công nghệ, mạng xã hội và Internet đã vô tình làm tình hình tệ hơn. Những bài viết,
video hoặc quảng cáo không được kiểm chứng về công dụng của sừng tê giác dễ dàng lan truyền, đặc biệt ở những nước có nhu cầu cao như là Việt Nam hay Trung Quốc. Dù những tổ chức bảo tồn đã cố gắng phản bác, nhưng thông tin sai lệch thì lại thường lan nhanh hơn là sự thật. Bây giờ, cùng điểm qua những sai lầm phổ biến nhất về sừng tê giác mà nhiều người vẫn tin, kèm theo đó lý do tại sao mà người ta vẫn tin như vậy. Sai lầm đầu tiên, sừng tê giác chữa được bệnh ung thư. Đây là một trong những tin đồn nham hiểm nhất, đặc biệt là ở Việt Nam. Tin đồn rằng sừng tê giác đã giúp một bệnh nhân ung thư hồi phục khiến nhiều người đổ xô đi mua, đẩy giá sừng tê lên hàng trăm triệu đồng một cân. Nhưng sự thật, không có bất kỳ nghiên cứu khoa học nào từ bất kỳ tổ chức y tế uy tín nào chứng minh rằng sừng tê giác có thể chữa ung thư. Các bác sĩ ung bướu cảnh báo rằng việc dùng sừng tê giác không chỉ vô ích mà còn có thể khiến bệnh nhân bỏ lỡ những phương pháp điều trị hiệu quả như hóa trị hoặc xạ trị. Sai lầm 2. Sừng tê giác giải độc cơ thể. Nhiều người tin rằng sừng tê giác có thể giải độc hoặc làm mát cơ thể, nhưng khoa học nói gì? Keratin trong sừng tê giác không có khả năng tương tác với các chất độc trong cơ thể. Nếu bạn muốn giải độc, hãy uống nhiều nước, ăn rau xanh hoặc đi khám bác sĩ sẽ hiệu quả hơn rất nhiều. Hơn nữa, việc dùng sừng tê giác để giải độc đôi khi còn gây nguy hiểm vì bột sừng không được xử lý đúng cách có thể chứa vi khuẩn hoặc tạp chất. Sai lầm 3. Sừng tê giác tăng cường sức khỏe nam giới. Đây là một niềm tin phổ biến ở một số nước châu Á, đặc biệt là với những người đang tìm kiếm thần dược để cải thiện sức khỏe hoặc bản lĩnh đàn ông. Họ muốn cứng như sừng tê giác. Nhưng thực tế không có bằng chứng khoa học nào cho thấy sừng tê giác có tác dụng này. Thay vào đó, những nghiên cứu chỉ ra rằng lối sống lành mạnh như là tập thể dục, ăn uống cân bằng và ngủ đủ giấc mới là chìa khóa để cải thiện sức khỏe. Sai lầm 4. Sừng tê giác có thể tái sinh nên săn bắt không ảnh hưởng. Một số người nghĩ rằng sừng tê giác có thể mọc lại nên việc cắt sừng không gây hại. Đúng là sừng tê giác có thể tái sinh phần nào, nhưng vấn đề là bọn săn trộm không chỉ cắt sừng, chúng thường giết cả con tê giác và lấy sừng một cách nhanh chóng. Vì việc cắt sừng từ một con tê giác sống là rất khó và nguy hiểm. Hơn nữa, nếu cắt sừng không đúng cách, tê giác có thể bị nhiễm trùng và chết dần chết mòn. Sai lầm 5. Chỉ người châu Á mới dùng sừng tê giác. Nhiều người nghĩ rằng nhu cầu sừng tê giác chỉ đến từ châu Á, nhưng thực tế thị trường sừng tê là một mạng lưới toàn cầu. Ngoài Việt Nam và Trung Quốc, sừng tê giác còn được buôn lậu sang nhiều nước Trung Đông, châu Âu, thậm chí là Mỹ, nơi một số người dùng nó như một món đồ xa xỉ hoặc thuốc bổ không có cơ sở. Những sai lầm này không chỉ là những tin đồn nhảm vô hại, mà chúng đang gây ra những hậu quả nghiêm trọng cho loài tê giác, hệ sinh thái và cả con người. Hiện nay trên thế giới còn khoảng 27.000 con tê giác thuộc 5 loài chính: tê giác trắng, tê giác đen, tê giác Ấn Độ, tê giác Java và tê giác Sumatra. Trong đó tê giác Java chỉ còn khoảng 75 con sống ở Indonesia. Tê giác Sumatra cũng dưới 80 con, cũng ở Indonesia. Tê giác đen thì khoảng 6.000 con, chủ yếu là Nam Phi, nhưng số lượng đang giảm mạnh. Nguyên nhân chính của sự suy giảm này chính là săn trộm để lấy sừng. Mỗi năm hàng trăm con tê giác bị giết, chủ yếu ở Nam Phi, nơi có số lượng tê giác lớn. Giá sừng tê giác trên chợ đen có thể lên đến 60.000 đô la Mỹ một kg, khiến chúng trở thành mục tiêu của những băng nhóm tội phạm quốc tế. Tê giác đã tồn tại trên trái đất từ 50 triệu năm trước, cùng thời kỳ với các loài khủng long. Chúng là một phần của lịch sử tự nhiên, là biểu tượng của sự mạnh mẽ và kiên cường. Nếu chúng biến mất chỉ vì những niềm tin sai lầm, chúng ta không chỉ mất đi một loài động vật mà còn mất đi một di sản quý giá cho các thế hệ tương lai. Tê giác cũng không chỉ là một loài động vật, chúng còn là kỹ sư của hệ sinh thái. Chúng ăn cỏ, dọn dẹp thảo nguyên, tạo điều kiện cho những loài thực vật và động vật khác sinh sống. Phân của tê giác cung cấp dinh dưỡng cho đất, giúp cây cối phát triển. Khi tê giác biến mất, cả hệ sinh thái có thể bị mất cân bằng. Săn trộm tê giác không chỉ hại động vật mà còn gây ra những vấn đề nghiêm trọng khác. Ở những nước săn trộm tê giác, chúng đã tạo ra những băng nhóm tội phạm có tổ chức, làm gia tăng bạo lực, tham nhũng và bất ổn. Bởi thế, hãy bảo vệ loài tê giác và hãy nhớ rằng sừng tê giác không khác gì móng tay của bạn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ để tiếp tục đồng hành với bình luận viên Hải Thanh. Giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt